khi con sốt cao đắp chăn cho con. Đấy, khi con sốt cao thì dùng nước lạnh chườm cho con. Có đúng hay sai? Thực sự với các bạn, đợt vừa rồi mình nghe được rất nhiều cái câu chuyện hỏi kiểu như này, nhưng mà mình nói thật với các bạn là 100% là sai nhé. Khi con sốt cao các bạn không được phép đắp chăn, và khi con sốt cao các bạn cũng không được phép dùng nước lạnh để lau cho bé nhằm mục đích hạ nhiệt, bởi vì như thế là phản tác dụng và nguy hiểm hơn rất nhiều cho đứa trẻ. Có đứa trẻ nó sốt cao co giật và dẫn tình trạng cấp cứu ấy. Thế nên là khi mà con sốt cao ấy, chườm ấm là biện pháp chính xác nhất. Nên chườm ấm hay chườm mát khi con sốt? Thì tất cả các biện pháp đó hiện nay là người ta đã nghiên cứu rồi. Nó chỉ giảm nhanh trong 1 giờ đầu, sau đó lại đâu vào đấy. Như vậy là các biện pháp chườm ấm, chườm lạnh vật lý, người ta gọi chung các biện pháp vật lý sử dụng trên trẻ em không có một tác dụng gì trong điều trị sốt cả. Như quý vị vừa nghe đó thì nội dung của cái clip này đó nó có hai cái luồng ý kiến khác nhau. Một bác sĩ thì cho rằng nên lau mát cho trẻ bằng nước ấm khi mà trẻ bị sốt cao, còn một bác sĩ thì lại cho rằng lau mát nó không có cái tác dụng gì hết, cho nên là không có cần phải lau mát cho trẻ khi mà trẻ bị sốt cao. Khi mà cái clip này được phát ở trên mạng đó thì có rất là nhiều cái comment cũng như là những cái cuộc điện thoại trực tiếp đến hỏi tôi, thì họ tỏ ra rất là hoang mang bởi vì không biết là nên nghe theo vị bác sĩ nào bây giờ. Xin thưa với quý vị là cái ngành y đó là một cái ngành khoa học chứng cứ, cho nên là mọi cái phương pháp điều trị đều phải dựa trên những cái chứng cứ từ lý thuyết đến cái thực tiễn lâm sàng. Trong điều trị cũng vậy, không phải là chúng ta cứ đưa những cái kiến thức mà chúng ta học được ở nhà trường rồi chúng ta áp dụng ở trên lâm sàng là được đâu, mà tất cả các cái phương pháp điều trị chúng tôi đều phải dựa theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế. Đây là cái quyết định của Bộ Y tế số 2760 trên QĐ BIT đề ngày 4 tháng 7 năm 2023, hướng dẫn về việc hạ sốt cho trẻ trong cái bệnh trẻ bị sốt do sốt xuất huyết và cái triệu chứng sốt do các cái bệnh lý khác. Còn đây là cái hướng dẫn của Bệnh viện Nhi Đồng 1. Còn đây quý vị, đây là cái phác đồ điều trị nhi khoa của Bệnh viện Nhi Đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh, được xuất bản năm 2009 do nhà xuất bản Y học xuất bản tại thành phố Hồ Chí Minh, được xuất bản lần thứ 6. Thì trong các cái phác đồ này cũng như là các cái hướng dẫn của Bộ Y tế đưa ra đều khuyên chúng ta là ngoài cái thuốc hạ sốt cho trẻ, chúng ta còn phải lau mát cho trẻ bằng nước ấm khi mà trẻ có sốt cao trên 38 độ 5, hoặc là có sốt mà kèm theo với các cái dấu hiệu trẻ co giật thì chúng ta cũng phải điều trị hạ sốt bằng thuốc và bằng cái phương pháp chườm ấm cho bé.